Rồi xong. Lại. Hello anh em, mình đã hoàn thành xong cả setup cài đặt lại khóa cửa Ok, thông minh xong. cho anh Setup khách tại giúp chung anh cư làm Galaxy quận 8 cũ. Anh em có nhu cầu cài đặt, sửa chữa các dòng khóa Ok, thông bạn minh làm vui lòng inbox thông tin bên dưới giúp mình nhé. Cảm ơn anh em đã xem video. Wow. Ok đúng không?